Rồi, đó là thằng em của mình các bạn. Thằng em của mình thì đi đi dắt bò và đi chăn bò luôn và làm lịp cùng mình luôn các bạn. Đây là con bò của bố mình các bạn. Chứ mình với thằng em mình đi đi thả bò để cho con bò ăn. Đây, bò này quá gầy luôn các bạn, vì thức ăn ở đây rất là ít luôn. Thức ăn ở đây toàn là thức ăn mới ra hết. Thì ở đây rất là nghèo thức ăn các bạn. Thì nói chung thì thằng em mình phải đi kiếm thức ăn để nuôi bò, cũng rất là cực khổ luôn các bạn. Thằng em mình phải đi leo trèo cái cây mít để chặt cái cành mít để cho con bò ăn các bạn. Nếu không là không không có thức ăn cho bò. Đây là bể chim các bạn, cái lưới chim, nhưng mà không có con chim nào. Ôi cả có một con chim thôi các bạn, con chim kìa, nguyệt xong con tiệt các bạn. Thì mình sẽ lấy cho các bạn xem. Đây con chim các bạn, đó các bạn thấy chưa, vẫn còn sống luôn các bạn. Để mình trả cho các bạn xem các bạn. Rồi mình xả xuống các bạn. Được rồi. Không biết đây là con chim chứ các bạn. Thực sự là đẹp luôn các bạn. Chúng ta bây giờ đây có nhiều màu rất là đẹp luôn các bạn. Đây ta bị đau lưng ngạm, mặt mặt đỏ luôn các bạn. Đây mặt của anh đỏ luôn này. Đây các bạn, con chim mình sẽ đi làm chim, nhưng mà mình đã thấy cái con chim này. Chẹp hai của mình. Đây này là không phải bẫy bẫy của mình đâu các bạn, đây là bẫy của người khác, không phải bẫy của mình các bạn. Chắc là mấy ngày chưa ăn các bạn. Rất là tội nghiệp luôn các bạn. Đây. Con chim này thì rất là tội nghiệp. Vừa nhỏ nữa các bạn. Đây các bạn. Lại lần cái mệt mỏi luôn. Mỏi lưỡi tính ta lắm.
Mày kì, y kì. Anh bắt lên. Anh tin tên đi à. Anh lắc lòng nghe, có tình. Đây các bạn. Tội nghiệp, bây giờ thì mình sẽ thả thôi các bạn. Vì cái bẫy này thì mình sẽ mua cái chim luôn, mua cái chim đi luôn các bạn. Và mình sẽ thả luôn. Nếu không thì họ bắt đền mình thì mình sẽ không muốn đâu các bạn. Đâu có bồi dạo đâu con chim này. Mình phải thả để nó xong ngoài rừng thiên nhiên. Đây, rất là tội nghiệp. Bây giờ thì mình sẽ thả luôn các bạn. Về đất nước của Hàn. Đây. Rồi, bay đi chim. Bay đi chim. Không chịu bay luôn các bạn. Ôi trời, bay luôn này. Tội nghiệp các bạn.